Vâng, mến chào quý anh chị và các bạn. Hôm nay Dịch lý ứng dụng xin chia sẻ đến quý anh chị và các bạn về phong thủy vị trí đất đẹp mà chỉ chuyên gia trong phong thủy mới biết rõ. Trước khi đi vào nội dung video, quý anh chị lần đầu tiên đến với kênh, nhớ nhấn đăng ký và like kênh để không bỏ lỡ những video hữu ích nhé. Để không làm mất thời gian, xin mời quý anh chị theo dõi nội dung dưới đây. Như quý anh chị đã biết, để đánh giá và nhận biết được một khu đất, một thửa đất thì cần có rất nhiều yếu tố như quang cảnh, môi trường, hay phong cảnh, phương hướng, vân vân. Sau đây là các yếu tố để nhận biết một thửa đất, một khu đất. Thứ nhất là thửa đất bằng phẳng. Thửa đất ta dự định xây nhà để ở hay một cơ sở gì đó, ta cần chọn nơi bằng phẳng, và vùng lân cận thửa đất cũng bằng phẳng, thì càng tốt. Nếu đất ở phía trước nhà cao, ta cần tìm thửa đất bằng đều thì hay hơn. Thứ hai là trước thửa đất, không có rừng cây, đó là rừng tự nhiên hay là rừng trồng cũng vậy. Nghĩa là trước thửa đất, không có các án ngữ, gây tù túng, âm u, khí âm vượng quá mức. Thứ ba là phía trước thửa đất ở, có hai dòng sông, song song chảy ngang, cách nhau bằng chiều rộng thửa đất. Là một thửa đất đẹp. Trong thành phố, nếu có hai đường phố chạy ngang phía trước nhà thì cũng rất tốt. Vì trong thành phố, thường các đường phố được hiểu như những dòng nước chảy, hoặc đó là các dòng chảy của xe cộ đi lại, và thường xuyên lưu chuyển. Còn ở các vùng nông thôn hay đồi núi, gò, mà có các dòng chảy của sông, suối, kênh, mương cũng có ý nghĩa thế, dòng nước bao quanh, như vậy là rất tốt. Thứ tư là phía trước thửa đất có ao, hồ rộng, hay có vườn hoa, khu đất trống mà cỏ cây xanh tươi nó có nghĩa là thửa đất này có sinh khí phồn thịnh. Ở nơi này ta sẽ phát tài phát lộc, giàu sang, mạnh khỏe. Thứ năm là dạng long bao quanh, nghĩa là có dòng sông bao quanh, phía trước là thửa đất ở đẹp. Thửa đất đem lại của cải, vì là nơi sinh của cải, giàu có. Nếu ở nông thôn, thửa đất này được bao quanh bởi dòng sông chảy qua uốn lượn phía trước, cũng như phía trước cả khu đất. Như vậy, cả khu đất đó đều được hưởng cái hay của dạng này. Không riêng cho một nhà nào. Theo quan điểm phong thủy, ở đây phải hiểu các đường đi, đường phố, kênh, mương, suối mà có dạng này, cũng đều đẹp và có giá trị phong thủy như nhau về dáng thế. Thứ sáu là thế thửa đất có trước thấp, sau cao, là thửa đất chủ về phú quý. Đó là dạng của các thửa đất ở ven sườn đồi, núi, gần đường cao phía sau vân vân. Tất nhiên khi xây dựng nhà ở ta phải san bằng phẳng nền, sân, nước thoát từ sau ra trước. Trong thành phố cũng có nhiều nơi ở vào thế đất này, miễn sao phía cao phải là sau nhà, phía trước phải thấp. Nếu ta phải xây dựng ngược lại thì không nên. Thứ bảy là thế đất có dòng chảy ở bên trái, và có đường đi ở bên phải, tính mặt trước nhà. Đó là dạng có thanh long và bạch hổ phò tá. Phía trước có ao, hồ là Chu Tước. Phía sau có gò, đồi, đụng, núi cao là Huyền Vũ. Như vậy, đó là thửa đất cực quý. Trong thành phố, ta có thể hiểu là các đường phố, hồ nước, và nhà cao tầng nằm ở các phía trái, phải, trước sau, như trên. Nó cũng có ý nghĩa tương tự. Đó là thế đắc địa. Tuy nhiên đó là thế đất không do thiên tạo nên, song với quan điểm mới về phong thủy, thì thế đất do con người tạo dựng nên, nhân tạo, cũng dần dần đem lại hiệu quả như các thế đất, thiên tạo. Các thế đất, nhân tạo cũng tốt, nhưng phát chậm và kém hơn nhiều. Thứ 8 là thửa đất gần khu hành chính, trường học, công viên là những thửa đất tốt. Ở những thửa đất này cuộc sống luôn no đủ, tinh thần thoải mái, an bình. Môi trường của thửa đất là rất tốt, nó có sinh khí phồn thịnh, các thiên, địa, khí hài hòa, các thần lực mạnh mẽ, nên yêu tà xa lánh, ác nhân xa lánh. Thứ 9 là phía trước ở cách xa thửa đất có ao hồ, đầm có hình tròn là thửa đất ở sẽ ngày càng thịnh vượng. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng dù có nước tụ nhưng với các hình thù không phải là hình tròn, thì không tốt bằng. Nếu nước tụ trong một hồ, ao vân vân, hình tam giác hay hình thù kỳ dị thì lại rất xấu. Quan niệm của các nhà phong thủy thì, ở những nơi này rồng không ở, không phải là cát trạch. Thứ 10 là, thửa đất mà ở ba phía, hai bên và phía sau, có những cây tùng, cây bách cành lá xanh tươi là thửa đất đẹp. Trên thửa đất này, nếu ta xây dựng nhà ở, hay các công trình khác thì sẽ rất tốt. Là nhà ở thì chủ nhân sẽ hạnh phúc, khí vận mạnh mẽ. Là công sở sẽ phát đạt vững bền, kinh doanh phát đạt thịnh vượng. Là công xưởng cơ khí sẽ phát triển mạnh nhanh. Thứ 11 là, khu đất lòng chảo là khu đất đẹp, gọi thế lòng chảo tức bốn phía cao hay có núi đồi bao bọc ở giữa bằng phẳng. Ở khu đất này sẽ được ôn hòa, hạnh phúc. Mọi sinh hoạt mỹ mãn, thâm tâm được như ý ở thế lòng chảo,
một thửa đất cũng tốt như cho cả một khu đất đó. Thứ 12 là, thửa đất có ao, hồ hình dáng đẹp, tròn, vuông, bán nguyệt, vòng cung, là thửa đất đẹp. Tất nhiên theo phép phong thủy các yếu tố tự nhiên tạo thành như vậy thì rất tốt. Nội dung video tạm tới đây thôi, hẹn gặp lại quý anh chị và các bạn trong nội dung sau.